Trời ơi, đủ mẹ, nó coi chừng nó bể. Ôi. Đâu bể được. Hả? Không có bể được. Hùng vậy. Đó. Đó. Ví dụ là Đủ má này, cuộc đời của tôi 37 tuổi rồi. Tôi đâu có thấy cái chuyện gì kỳ vậy. Trời ơi. Trời ơi trời. Nó bự nữa ông ơi. Có khi nào lũng bể luôn không á? Trời ơi.